Wow, cụ thái bông của ai đây xảy nha anh em. Wow, đẹp quá. Chiếm ngồi thiên nhiên anh em. Ui, chân hồng mở hồng mắt đỏ luôn nha anh em. Ui, sau lưng nhà mình lúc này. Ui, đẹp quá em ơi. Thấy gì để bẫy nó đi ta. Vô tình giận nha anh em. Đẹp quá. Hồi thiên nhiên nha anh em. À, đẹp quá.